Kính chào các bạn, ngày hôm nay thứ Bảy, ngày 7 tháng 3 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin hàng không mẫu hạm Hoa Kỳ đến Việt Nam, Trung Quốc không vui. Các chuyên gia đã đưa ra nhận định gì về chuyến thăm Việt Nam của hàng không mẫu hạm USS Roosevelt? Đây là một câu hỏi không những của những người dân Việt Nam mà ngay cả chính phủ Trung Quốc đang quan sát rất kỹ về vấn đề này. Các chuyên gia đánh giá rằng chuyến thăm Đà Nẵng của tàu sân bay Hoa Kỳ USS Roosevelt hôm 5 tháng 3 cho thấy Hà Nội coi trọng hơn mối quan hệ quốc phòng với Washington, khẳng định chính sách quốc phòng mới như đã thể hiện trong sách trắng vào cuối năm 2019 và gửi đi thông điệp rõ ràng hơn cho Bắc Kinh, cùng lúc Bộ Ngoại giao Việt Nam nhận định đây chỉ là một chuyến thăm thông thường mà thôi. Đây là hình ảnh chụp ở cự ly gần từ phía trước đuôi tàu cho thấy mức độ lớn của chiếc hàng không mẫu hạm USS Roosevelt đang đậu ở vịnh Đà Nẵng. Ông Nguyễn Thế Phương, một nghiên cứu viên của Trung tâm Nghiên cứu Quốc gia, Đại học Khoa học và Xã hội Nhân văn Thành phố Hồ Chí Minh nêu ra nhận định như sau: chuyến thăm của tàu USS Roosevelt cho thấy mối quan hệ quốc phòng giữa Hoa Kỳ và Việt Nam ngày càng sâu sắc hơn, đặc biệt là sau khi Việt Nam đưa sách trắng quốc phòng vào cuối năm ngoái. Khi đó có thêm điểm mới là nếu có điều gì xảy ra đối với an ninh của Việt Nam thì Việt Nam sẽ gia tăng hợp tác với một quốc gia nào đó. Chuyến thăm này cho thấy Việt Nam khẳng định gia tăng mối quan hệ với Mỹ. Có thông tin cho rằng năm ngoái Mỹ có yêu cầu cho tàu sân bay thăm, nhưng Việt Nam do tình hình nội bộ và tình hình thực tế trên Biển Đông khi ấy đang phức tạp nên đã từ chối. Qua đó cho thấy Việt Nam cân nhắc rất kỹ chính sách cân bằng giữa Việt Nam và Trung Quốc cũng như Việt Nam với Hoa Kỳ. Sách trắng quốc phòng Việt Nam vào năm 2019 có ghi rõ như sau: tùy diễn biến tình hình và trong những điều kiện cụ thể, Việt Nam sẽ cân nhắc phát triển các mối quan hệ quốc phòng, quân sự cần thiết với mức độ thích hợp, dựa trên sự cơ sở tôn trọng, độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của nhau. Và cũng hôm 5 tháng 3 năm 2020, truyền thông Việt Nam trích lời của người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam bà Lê Thị Thu Hằng nói rằng tàu sân bay và tàu tuần dương thăm cảng Tiên Sa của Đà Nẵng từ ngày 5 đến ngày 9 tháng 3 năm 2020. Đây là một chuyến thăm thông thường của đoàn tàu sân bay Hoa Kỳ nằm trong khuôn khổ của các hoạt động kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Hoa Kỳ. Đây là hình ảnh các chiến đấu cơ đậu san sát trên boong chiếc tàu sân bay này. Tiến sĩ Nguyễn Nhã, một nhà nghiên cứu thâm niên về tình hình Biển Đông, nêu nhận định như sau: USS Roosevelt là tàu sân bay hiện đại nhất của Hoa Kỳ cũng như của thế giới, và khi đến thăm Việt Nam, Hoa Kỳ có ý dành cho Việt Nam sự ưu ái đặc biệt. Những gì hiện đại nhất sẽ dành cho Việt Nam, cũng thể hiện mối quan hệ chặt chẽ với Việt Nam, sẵn sàng bảo vệ Việt Nam khi cần. Ông nói như vậy. Và ông nói tiếp, chuyến thăm này tiếp nối chuyến thăm lịch sử vào năm 2018 của tàu sân bay USS Cavalier, chuyến thăm đầu tiên của một tàu sân bay Hoa Kỳ đến Việt Nam trong hơn 40 năm qua. Chuyến thăm cũng diễn ra vào một thời điểm quan trọng đối với quan hệ song phương hai nước. Chỉ 25 năm sau khi bình thường hóa quan hệ ngoại giao, quan hệ song phương của hai nước đã trở nên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Daniel cho biết thông tin trong một thông báo vào hôm 5 tháng 3 vừa qua. Tiến sĩ Nguyễn Nhã phân tích những thông điệp của chuyến thăm Việt Nam của tàu Hải quân Hoa Kỳ như sau: tàu sân bay USS Theodore Roosevelt cùng với các tàu hiện đại đi vào đường Biển Đông của Việt Nam, bất chấp Trung Quốc tuyên bố về đường lưỡi bò là ao nhà của Trung Quốc. Và đây là một thông điệp cho Trung Quốc biết về tự do hàng hải theo luật quốc tế, nhất là Tòa án Quốc tế La Hay đã tuyên bố bác bỏ đường lưỡi bò của Trung Quốc khi Philippines kiện Trung Quốc ở tòa này. Tiến sĩ Nguyễn Nhã đã nói như vậy. Đây là hình ảnh tàu USS Theodore Roosevelt có lượng dán nước tới 104.600 tấn cho đến 117.200 tấn, chiều dài là 332,8 m,
rộng là 76,8 mét, mớm nước là 12,5 mét và vận tốc tối đa là 30 đến 35 hải lý một giờ. Đây còn là thông điệp cho Trung Quốc không được bắt nạt nước nhỏ như Việt Nam mà khi đó Hoa Kỳ sẵn sàng hỗ trợ. Ngoài ra, đó cho thấy hiện nay Mỹ đã thay đổi, sẵn sàng dùng quân sự để đối đầu với Trung Quốc. Trước đó, vào hôm 3 tháng 3 năm 2020, giáo sư Cathay, nhà phân tích quốc phòng tại Úc, nhận định trong một thông báo rằng chuyến thăm này là một phần trong mối quan hệ quốc phòng lớn hơn giữa Mỹ và Việt Nam, nhằm phát đi những thông điệp mạnh mẽ đến Trung Quốc về sự xâm lược của Bắc Kinh tại Biển Đông. Chuyến thăm của tàu Roosevelt là tín hiệu của Hoa Kỳ cho rằng họ có ý định duy trì sức mạnh hải quân ưu việt ở Tây Thái Bình Dương và Biển Đông. Nhà nghiên cứu Nguyễn Tiến Phương nhận định rằng chuyến thăm của tàu USS Roosevelt cho thấy Hà Nội có xu hướng gần Washington hơn, tuy vẫn phải giữ thế cân bằng với Bắc Kinh. Ông cho biết, mối quan hệ quốc phòng Việt Nam và Mỹ hiện đang ở đỉnh cao trong 25 năm qua. Việt Nam có xu hướng mở rộng quan hệ với Mỹ, nhưng trên thực tế là xem xét làm sao cho mối quan hệ Việt-Mỹ cân bằng với mối quan hệ giữa Việt-Trung, để tránh những khó khăn trong mối quan hệ với người láng giềng trực tiếp ở phía Bắc. Và một điều rất hiển nhiên là phía Trung Quốc không thích thú gì về chiếc tàu sân bay của Mỹ thăm Việt Nam lần này. Đây là hình ảnh Giám đốc Sở Ngoại vụ Đà Nẵng Huỳnh Đức Trường ra đón Tư lệnh Hạm đội Thái Bình Dương John Aquilo tại cảng Tiên Sa. Về phía Mỹ có cả đại sứ Daniel Critch. Tiến sĩ Hà Hoàng Hợp đưa ra bình luận như sau: từ các giới ngoại giao, từ các giới chính phủ, từ các cá nhân, Trung Quốc các ý kiến đều rất đa dạng. Nhưng đúc kết lại thì thấy một điều chắc chắn rằng phản ứng và các ý kiến xung quanh các cái đó không tích cực. Tóm lại là người Trung Quốc ở Bắc Kinh không thích thú gì về việc tàu sân bay của Mỹ thăm Việt Nam lần này. Báo mạng của Nga Sputnik thì dẫn lời chuyên gia từ giới nghiên cứu Trung Quốc cho rằng chuyến thăm tàu Mỹ đến Đà Nẵng là một thách thức với Trung Quốc. Kể từ năm 2014, Hoa Kỳ và Việt Nam không ngừng nâng cấp quan hệ song phương trong lĩnh vực quân sự. 2 chuyến thăm Việt Nam trong một năm của Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ và việc Việt Nam mua vũ khí và tàu tuần tra của Mỹ cho thấy rõ điều đó. Ông Chen Xiaomong, chuyên gia nghiên cứu hàng hải Trung Quốc được Sputnik dẫn lời vào hôm 6 tháng 3, nói như vậy. Mỹ và Việt Nam đã đạt được sự đồng thuận về chuyến thăm của tàu sân bay đến Đà Nẵng ngay sau cuộc đối đầu giữa Trung Quốc và Việt Nam tại khu vực bãi Tư Chính ở Biển Đông hồi cuối năm ngoái. Đây thể hiện được coi là một kế hoạch chống lại Trung Quốc. Và rõ ràng Việt Nam đang cố gắng sử dụng chính sách ngoại giao cứng rắn của Hoa Kỳ để đối phó với ảnh hưởng ngày càng tăng của Trung Quốc ở Biển Đông. Và cũng theo trang Sputnik của Nga, việc mở rộng sự hiện diện của quân sự của Mỹ ở khu vực đã khiến Trung Quốc lo lắng như một mối nguy cơ đe dọa an ninh quốc gia và Trung Quốc có thể tính đến việc đáp trả. Đây là hình ảnh sĩ quan Việt Nam và Hoa Kỳ chụp ảnh lưu niệm cùng đại sứ Hoa Kỳ Daniel Critch. Trung Quốc luôn chú trọng vấn đề đảm bảo sự ổn định ở Biển Đông thông qua việc xây dựng thỏa thuận hoặc một bộ quy tắc ứng xử với sự tham gia của các nước trong khu vực. Trung Quốc không hướng tới các quốc gia ngoài khu vực để giải quyết tranh chấp, vì điều này sẽ khiến tình hình trở nên căng thẳng và khó khăn hơn. Việt Nam là láng giềng của Trung Quốc. Từ quan điểm này, đối với Trung Quốc, Việt Nam có tầm quan trọng lớn hơn so với Hoa Kỳ. Nhiệm vụ ngoại giao quan trọng nhất của Trung Quốc là duy trì liên lạc ngoại giao và quân sự ổn định với Việt Nam. Trung Quốc không muốn sự xa lánh hay xung đột nghiêm trọng trong quan hệ với Việt Nam và không muốn tạo ra sự đối nghịch trong quan hệ với Hoa Kỳ và Việt Nam. Đồng thời, việc Mỹ mở rộng sự hiện diện quân sự ở Biển Đông thách thức lợi ích của Bắc Kinh và gây ra mối đe dọa đối với an ninh quốc gia của Trung Quốc. Để đáp trả điều đó, Trung Quốc nên củng cố vị thế, một cường quốc hàng hải và tăng cường năng lực cho lực lượng hải quân của mình. Tờ báo Nga đã nhận xét như vậy. Và tiến sĩ Bill Hayton đã nói thêm, tôi nhớ rằng khoảng 2 năm trước khi tàu sân bay Mỹ đến Việt Nam, người phát ngôn của Trung Quốc đã nói rằng đó là một hành động mang tính thù địch và phê phán Hoa Kỳ
là gây ra căng thẳng trong vùng. Đây là hình ảnh trên báo Thanh niên được đăng vào ngày 2 tháng 3 năm 2020 đưa tin với hơn 100 tàu Trung Quốc, trên hình là những vết gạch màu trắng chi chít đã xuất hiện gần đảo Thị Tứ thuộc quần đảo Trường Sa kể từ đầu năm 2020 cho đến nay. Khi được hỏi liệu Hoa Kỳ hiện nay và trong tương lai tới đây có thể giúp ích gì cho Việt Nam trong việc bảo vệ độc lập, chủ quyền, quốc phòng ở khu vực và trên vùng biển, ông Bill Hayton đã nói như sau. Có hai phần trong câu hỏi này. Thứ nhất, liệu Hoa Kỳ có thể cung cấp những thiết bị như là tàu bè, radar cho Việt Nam để giúp Việt Nam bảo vệ lợi ích của họ trên Biển Đông hay không? Thì rõ ràng câu trả lời là có và Hoa Kỳ có thể làm việc đó. Thế nhưng phần khác là liệu những chuyến tàu này, những con tàu này có giúp bảo vệ Việt Nam hay không thì tôi nghĩ rằng không. Và tôi sẽ trả lời cụ thể như sau. Ví dụ, 2 năm trước khi tàu sân bay Car Vision đã đến thăm Việt Nam, khi tàu Mỹ đến đó và lúc đó tôi nhớ rằng Việt Nam khi đó đang có dự án khai thác khí bên trong thềm lục địa của họ. Sau khi tàu Car Vision rời đi, đến phiên Trung Quốc đưa tàu của mình vào và đã ép Việt Nam phải dừng dự án của mình. Chúng ta thấy rằng tàu Mỹ có thể ở lại đó vài tuần, thời gian ngắn, thì có thể bảo vệ được Việt Nam, nhưng khi tàu đó ra đi rồi thì Trung Quốc vẫn làm điều họ muốn. Và Việt Nam là một đất nước có chủ quyền tại Hoàng Sa và Trường Sa. Nhưng điều trớ trêu thay là mặc dù cùng ý thức hệ, chủ nghĩa cộng sản, nhưng Trung Quốc đã đánh chiếm, thôn tính chủ quyền rộng lớn này của Việt Nam. Giờ đây, chỉ có Mỹ và các nước dân chủ, tự do là tiếp tục ủng hộ Việt Nam trước sự hung hăng của nhà cầm quyền Bắc Kinh. Việt Nam có độc lập, nhưng chưa có tự do, điều mà các nước dân chủ trên thế giới có thể giúp cho Việt Nam từ bỏ thể chế độc tài toàn trị để quay về với văn minh của nhân loại. Các bạn vừa theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Thời báo.de ngày hôm nay thứ Bảy, ngày 7 tháng 3 năm 2020. Các bạn hãy bấm theo dõi và bình luận YouTube và Facebook của Thời báo.de và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật hàng ngày những bản tin mới nhất để phục vụ các bạn. Từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức, Trung Khoa, Thời báo.de